Kính thưa quý vị, chương trình khai mạc sẽ bắt đầu lúc 11 giờ rưỡi và Hoa Kha xin mời đội lân và đội rồng múa từ bây giờ đến đó để chào đón chúng ta đến chương trình khai mạc. Xin quý vị cho đội lân và đội rồng một tràng pháo tay thật lớn ạ. Một tràng pháo tay thật lớn cho đội lân của gia đình Phật tử Đại Bi Quan Âm và đội rồng của Việt Võ Đạo Vô Việt Nam. Thank you guys.
Một tràng phát thanh thật lớn cho đội lên và đội rồng của gia đình Phật tử Đại Bi Quan Âm và Vô Việt Nam Việt Võ Đạo. Kính thưa quý vị. Xin vâng đội lân và đội rồng rất nhiều. Quang Kha và Mỹ Hiền xin thân ái gửi đến quý khách lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Mỹ Hiền and Quang Kha would like to extend our warmest welcome to everyone here today. Kính thưa quý tu sĩ nam nữ đại diện cho các tôn giáo, kính thưa quý chính trị gia đại diện cho các đảng, kính thưa các quan khách đại diện cho các đoàn thể, kính thưa quý ông bà và anh chị em, đại diện cho cộng đồng người Việt tự do Victoria, xin hân hoan chào đón quý khách đã đến tham dự lễ hội Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
guests, religious leaders, elders, official government delegates, community leaders, elders, ladies and gentlemen, welcome everyone to the celebration of the Lunar New Year, the Year of the Cat 2023, hosted by the Vietnamese community in Australia, Victoria chapter at the Vietnamese Cultural and Heritage Center. Kính thưa quý vị, Tết Nguyên đán luôn mang đậm đầy truyền thống và phong tục. Năm nay, cộng đồng người Việt tự do Victoria lại một lần nữa tụ họp đồng hương về đền thờ Quốc Tổ Hùng Vương ở Sunshine Victoria để cùng nhau tưng bừng chào đón và tận hưởng những màu sắc, mùi vị, âm thanh và nhất là tình đồng hương của Tết cổ truyền, Tết Nguyên đán. Ladies and gentlemen, Lunar New Year for the Vietnamese people embody rich customs and cultures. The Vietnamese community in Victoria have invited everyone to our Cultural and Heritage Center in Sunshine to celebrate and to experience and enjoy the spirit of Tết through all the sights, the sounds, the tastes, and everything else Lunar New Year have to offer. Đặc biệt năm nay chúng tôi lấy chủ đề tưởng nhớ Trưng Nữ Vương, tức hai bà Trưng, để tri ân hai chị em Trưng Trắc và Trưng Nhị, cộng với các nữ tướng lãnh đạo đã là những người đầu tiên phất cờ khởi nghĩa để giành lại tự do cho nước Việt Nam sau năm 40 sau công nguyên. The theme of this year's celebration is to commemorate the Trung sisters, Trung Trắc and Trung Nhị, who were the first female leader to successfully rebel against Chinese invasion during the first centuries. Năm Quý Mão tạm được ví như chị mèo thông minh và quý phái, mang tính cách lãng mạn, sâu sắc, khéo léo, chu đáo, và trong tinh thần ấm cúng đó đón mừng xuân đoàn tụ, thay mặt cho cộng đồng người Việt tự do Victoria, Hoạt Kha và Mỹ Hiền xin gửi lời chúc Tết đến quý vị như sau. The Vietnamese celebrate the Year of the Cat, which is the fourth animal on our zodiac. The cat represents intelligence, friendliness, love, and sweetness. In the warm, festive spirit, on behalf of Vietnamese community in Australia, we would like to send a special Lunar New Year wish to everyone. Sau những ngày tháng vất vả, mong 5 con mèo thông minh mang lại cho các cụ sức khỏe dồi dào và dẻo dai như con mèo. Người ta có nói có sức khỏe là có tất cả. We wish that the Year of the Cat will bring flexibility, strength, and good health to our seniors. Chúc các cô chú bác có sự mạnh mẽ như hai bà Trưng, nhưng cũng có thêm dòng suối lãng mạn trong cuộc sống. We wish our elders have mental toughness like the Trung sisters, but also experience love and romance from the Year of the Cat. Chúc các anh chị có sự cương quyết của Trưng Nữ Vương, nhưng cũng được đắm chìm trong biển tình yêu. We wish our brother and sister to also possess strong willpower with love and passion. Chúc các em trẻ có lòng yêu gia đình, yêu nước, học giỏi và có hiếu. To our younger generation, we wish you mental sharpness, love and respect for your elders, and plenty of academic success. Và sau hết, chúc mọi người an khang thịnh vượng, vạn sự như ý, tỷ sự như mơ, tiền bạc đầy túi, dồi dào sức khỏe, mọi sự bình an. We would like finally to wish everyone good health, prosperity, success, peace, and happiness. Thank you. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Qua Kha xin hỏi Mỹ Hiền cái này nè, là tại sao năm nay là năm Quý Mão cộng đồng lại chọn để tưởng nhớ tới hai bà Trưng? Không phải là năm ngoái, mà không phải là năm sau, mà tại sao lại là năm nay? Dạ thưa anh Quang Kha, thì theo em được biết đó là năm 43, sau khi hai bà Trưng chiến thắng quân Nam Hán, thì quân Nam Hán lại trở lại chiếm đánh nước ta, và hai bà Trưng đã anh dũng chống trả lại, nhưng vì thế yếu nên hai bà thua trận và đã nhảy xuống sông Hát để tuẫn tuyết, thà chết không chịu đầu hàng giặc Bắc Phương.
năm đó cũng là năm Quý Mão, vì thế cộng đồng chúng ta năm nay làm Tết và tưởng nhớ đến hai bà trong dịp Tết Quý Mão năm nay. Xin cảm ơn Mỹ Hiền rất nhiều. Và Quốc Kha biết là chút xíu nữa sẽ có những kịch và múa để tưởng nhớ hai bà Trưng, cộng với trong triển lãm cũng sẽ có. Xin mời Quốc Kha và Mỹ Hiền, mời quý vị hãy đến xem. Vâng, kính mời quý vị, chúng ta sau khi lễ khai mạc bắt đầu thì quý vị có thể đi vào trong để xem những cái exhibition của Tết năm nay về hai bà Trưng. Hôm nay ngoài những lời phát biểu và chúc Tết từ đại diện của các đoàn thể, chúng ta còn có những kịch múa về truyền thuyết hai bà Trưng, kịch múa về xuân. Rất là đặc biệt là phát thưởng cho các em học sinh có việc xuất sắc nhất năm 2022. Múa lân, múa rồng, sẽ có văn nghệ qua 2 đêm thứ Bảy và Chủ nhật, có 2 ban nhạc và gần hơn 10 ca sĩ mỗi đêm, rất là phong phú. Wow, sao very hấp dẫn anh ạ. Ladies and gentlemen, we have a full and interesting entertainment program for you today and tomorrow as well, with short musical plays about the Trống sisters, traditional dances, award ceremony to our highest VC achievers, Dragon and Lion Dance with live bands and much more. Và một lần nữa, Quang Kha và Mỹ Hiền cũng mời quý khách vào trong đền thờ Quốc Tổ để xem triển lãm về hai bà Trưng và các trang trí cổ truyền về Tết Nguyên Đán. We invite you all to visit our Lunar New Year exhibit and display together with storyboard about the Trống sisters in our exhibition center, which is on the right side. Thank you. Và sau đây Quang Kha xin đọc danh sách người acknowledgement, và sau danh sách này Quang Kha xin mời nhóm ADA chuẩn bị lên sân khấu để có thể hát vài quốc ca. Và sau đây Quang Kha và Mỹ Hiền xin đọc danh sách acknowledgement. Ladies and gentlemen, we would like to acknowledge the presence of official government who have been here to celebrate the New Year with us, as well as our sponsors and our supporters. Và kính thưa quý vị, vị khách đầu tiên đó là ông Dr. Daniel Molino, Federal MB for Fraser. Thank you for your presence. Mr. Colin Brooks, Minister for Cultural Affairs. Mr. Trung Lu, Shadow Parliamentary Secretary for Multicultural Affairs. Ms. Cindy McLeish, Shadow Minister for Women and Small Businesses. Matthew Guy, State Liberal MP. Moira Demi, Member for Western Metropolitan Region. Councillor Claudia Nguyen, Mayor of City of Yarra. Councillor Cúc Lam, Deputy Mayor, City of Maribyrnong. Councillor Thủy Đặng, Councillor of City of Brimbank. Councillor Virginia Takos, Councillor City of Brimbank. Councillor Maria Kerr, Councillor of Brimbank City. Ông Đặng Văn Đạt, Chủ tịch Hội Cựu quân nhân và Ban chấp hành. Ông bà Nguyễn Việt Long, Chủ tịch Hội đồng Cố vấn và Giám sát các thành viên. Mr. Gary Collins, RSL. Linh mục Hoàng Kim Huy, Vietnamese Catholic Community in Melbourne. Thượng tọa Thích Phước Tấn, trụ trì chùa Quang Minh. Ông Châu Hoàng Vũ, Giáo hội Phật giáo Hòa hảo Việt Nam. Ông Trương Tấn Phát, trưởng ban điều hành cộng đồng Công giáo Việt Nam. Đại tá Phó Tam Xuyên, Samuel Phó, Executive Managers, Indigenous and Multicultural Media and Community. Ông Vinh Hoàng, trưởng ban phát thanh SBS tiếng Việt. Ông Nguyễn Long, đài phát thanh viễn xứ FM 88.9. Ông Nguyễn Hồng Anh, TV Tuần Sang. Ông Hướng Dương, phóng viên cộng đồng. Ông Trung Lê, Freelance Media. Ông Nguyên Khang, tuần báo Nhân quyền. Ông bà luật sư Nguyễn Tấn Hải, cựu chủ tịch VCA Victoria. Ông bà Phạm Hữu Phước, cựu chủ tịch VCA Vic. Ông bà Nguyễn Đức Vĩnh, câu lạc bộ dưới 50 hội trưởng. Ông bà Nguyễn Hiệp, Hội cựu sinh viên Việt Nam Úc Châu. Bà Trần Đăng Thăng Khâm, Phó Hội trưởng Hội Phụ nữ Việt Úc. Bà Huỳnh Bích Cẩm, Hội trưởng Hội Phụ nữ Việt Úc. Bà Yến Bùi, Hội Cao niên Văn hóa Việt VSCA. Ông bà Lê Vinh Quy, câu lạc bộ tự do Freedom Club.
các thầy cô giáo trường Việt ngữ, các vị đại diện các hiệp hội thương mại và các thân hào nhân sĩ. Xin quý vị cho một tràng pháo tay thật lớn. Thank you for your presence today. We appreciate greatly. Và sau đây, chúng tôi trân trọng mời quý khách đứng lên để hát quốc ca Úc Việt. Ladies and gentlemen, we would like to invite everyone to stand up for the Vietnamese and the Australian national anthem. Sau đây, Quang Kha xin một phút mặc niệm để tưởng nhớ các vị anh hùng dân tộc, các đồng bào và chiến sĩ đã hy sinh trong cuộc chiến đấu tranh bảo vệ tự do, các thuyền nhân kém may mắn trên đường đi tìm tự do, các nạn nhân khâu vịt, những người đang hiện tại sống trong cảnh chiến tranh lầm than. Và phút mặc niệm cũng dành riêng cho mọi người trong chúng ta để tưởng nhớ những người thân đã ra đi. A minute of silence to remember war hero who has sacrificed their life for freedom. A minute of silence to remember COVID victims. To remember the people who are currently living in war-affected countries.
A minute of silence to remember our loved one who are no longer with us. A minute of silence begins. Thưa quý vị, trong tinh thần đó, Kha xin mời quý vị cùng tiếp tục đứng để chúng tôi trân trọng mời ông Phó Quốc Vân, Tổng thư ký và phát ngôn viên để có đôi lời tri ân và ghi nhận người dân tộc thổ dân Úc. Ladies and gentlemen, I would like to invite Mr. Phó Quốc Vân, Secretary General of the Vietnamese community in Australia, to acknowledge and pay respect to the indigenous community. Thank you. I would like to begin by acknowledging the Aboriginal people and the Torres Strait Islanders, who are the traditional owners of the land where we work, live, and gather today. I would like to pay respect also to the elders of the past, present, and emerging. Tôi muốn bắt đầu để có cái sự thừa nhận cái chủ quyền đất đai của những người thổ dân và những cư dân của đảo Torres Strait. Cũng cái sự thừa nhận này cũng đồng thời với cái sự tôn trọng cho những cái người bậc trưởng thượng quá khứ, hiện tại và tương lai. Thank you, ladies and gentlemen. Please be seated. Xin mời quý vị an toàn. Và sau đây xin thay mặt cho ban tổ chức, chúng tôi xin tri ân các nhà tài trợ, các tình nguyện viên đã không ngần ngại bỏ rất nhiều thời gian, công sức sau hội trường cả tháng nay để giúp cho lễ hội được thành công. Các đoàn thể, hội đoàn, công ty đã có những đóng góp tổ chức và xây dựng đón mừng xuân Rằm Tụ. On behalf of the event organizer, the Vietnamese community in Australia, we would like to send our greatest appreciation and sincere thanks to everyone who involved in making this event possible. Our sponsors, our hard-working volunteers who have spent an enormous amount of time working relentlessly behind the scenes to make this celebration a success. Our community groups and companies who have contributed to the events. Your contribution and tremendous support have made our death celebration an event to be remembered and enjoyable to all. Và Mỹ Hiền xin được trân trọng gửi lời cảm ơn đến Hội Phụ nữ Việt Úc, Tiểu ban Phụ nữ Cộng đồng, Tallaway Pty Ltd, Mr. Jim Viveris, Mr. Sam Wong, Chùa Hòa Hảo, Chùa Quang Minh, Hội Thương gia Footscray, Hội Thương gia Richmond, Vietnamese Student Association, anh Quả âm thanh, Kevin from Australia Day and Night Security, bà Cúc Nguyễn, nghị viên Trương Văn Lợi, gia đình anh Hướng Dương, Mr. Frank Ma, Happy Reception, City of Brisbane Council, cô Thụy Kim, ông bà Bảo Phan, Rock and Roll, ông Dũng Lê, Hollywood Now CEO, quán ăn thương hữu cộng đồng, ban chấp hành, ban tổ chức, các nghệ sĩ và thiện nguyện viên xin được nhận đây lòng tri ân của ban tổ chức. Xin cảm ơn rất nhiều. quý vị cho một tràng tay thật lớn ạ. Và sau đây chúng tôi xin trân trọng mời tân ban chấp hành của cộng đồng người Việt tự do Victoria lên sân khấu để ra mắt cùng quý khách.
Ladies and gentlemen, with pleasure, I would like to introduce to you the new committee member of the Vietnamese community in Australia, Victoria chapter. Quý vị cho một tràng pháo tay để chào đón ông Nguyễn Quang Duy, Chủ tịch. Ông Phó Quốc Vân, Tổng thư ký và kiêm phát ngôn viên. Phó Quốc Vân, Secretary General and Spokesperson. Ông Trần Đông, Phó Chủ tịch Tài chánh và Kế hoạch. Mr. Trần Đông, Vice President of Finance and Planning. Ông Nguyễn Nathan, Phó Chủ tịch Ngoại vụ. Mr. Nathan Nguyễn, Vice President of Foreign Affairs. Chị Nguyễn Vi, Phó Chủ tịch Nội vụ. Ms. Vi Nguyễn, President of Internal Affairs. Chị Nguyễn Kim Hương, Thủ quỹ. Ms. Kim Hương Nguyễn, Treasurer. Vì cho tân ban chấp hành một tràng pháo tay thật lớn ạ. Và sau đây tôi xin mời ông Chủ tịch Cộng đồng có đôi lời cùng quý khách. Xin mời ông Nguyễn Quang Duy. We would like to invite the President of the new committee to make his speech, Mr. Nguyễn Quang Duy. Thank you, Kaka and Viet. Distinguished guests, ladies and gentlemen, Tết is our new year, and when in 1975 the communists took over the South, the Vietnamese left our country, and we introduced Tết to Australia. Tết now become a part of multicultural Australia. And on behalf of the Vietnamese community in Victoria, I would like to wish you and your family a very happy new year. This year we remember our twin sister, that is our First Lady Kings, and on behalf of the Vietnamese again, we welcome you to our 2020 Tết. Thưa quý vị quan khách, kính thưa quý đồng hương, thì thưa quý vị là năm 1975 khi Sài Gòn lọt vào tay quân Cộng sản, thì Tết đã cùng với lại những cái người Việt tị nạn của chúng ta tới Úc, và ngày nay Tết đã trở thành một phần của chính sách của đa văn hóa tại Úc. Nhân cái cơ hội ngày hôm nay, xin đại diện cho ban chấp hành, xin đại diện cho cộng đồng, chúc quý vị một năm mới vạn sự như ý. Thưa quý vị, thì năm nay với cộng đồng của chúng ta thì có một cái kỷ niệm, một cái đặc biệt, đó là năm Quý Mão. Chúng ta tưởng nhớ hai bà Trưng là những cái vị nữ vương đầu tiên của lịch sử Việt Nam chúng ta, và chúng ta luôn luôn coi như là học hỏi những bài học của hai bà. Chỉ có cái sự đoàn kết ở trong cộng đồng mới có thể, chúng ta mới có thể coi như là xây dựng được một cộng đồng vững mạnh, cũng như một cái nước Úc coi như là tốt đẹp. Thì xin chào đón tất cả quý vị tới với lễ khai mạc của ngày hôm nay. Dạ, xin Và xin mời ông Phó Quốc Vân, Tổng thư ký sẽ có đôi lời phát biểu và giới thiệu về hoàn cảnh hai bà Trưng. Please welcome the new Secretary General, Mr. Phó Quốc Vân, to make his speech and also introduce the Twin Sisters Act. Thank you. Dear distinguished guests, I'm very pleased on behalf of the Executive Committee standing here to extend our warm welcome to everyone, and to the Vietnamese, the fellow Vietnamese. Also, have my heartfelt, welcome to you. Since the takeover of the committee, since the election, if I could say that, we got to the job by the end of October. So we got November, December, and January. For the last 3 months, we have been working really hard to serve this community, because the reason for the committee to be here is actually to serve the community. So once again, thank you for your election. Have made us, the victory
to come here to serve you a landslide victory. And since then, we have been doing a lot of things. My fingers, I could not count, but I could say a few things. Number one, internally, we changed the way we work. We changed the way we operate. We got a new process. So this committee is not an isolated committee. We work for the community. And we listen to what you say. And we do what we say. We really want to have a transparency in the way we do. So our operating motto is collective leadership and individual accountability. And we have been doing that every single day. So the second one we have been doing is we call for the unity with all the associations in the community and every community members. We really want to be the community to represent for all of the Vietnamese living in Victoria. Not only for the people who have voted for us, but for everyone. Doesn't matter if you got a different opinion, but we serve you. And you know, the evidence is the third festival today. You see, is the effort, the time of everyone regardless. I never seen so many people put in so much time for the last few months. Especially yesterday and the day before. I came and I saw everyone work, but with a smile on their face. It really made me feel warm, because that's the reason why I could stand up in the morning and come to serve this community. Because you understand why we are here. The reason why we left Vietnam and we choose to come here to live. A country, a free country, a democratic country. So please, exercise your right. And you know what, we have done a number of things. You know, the management of the Quốc Tổ, you see, it's getting better every day. Since November, we put in a new process, a new management. So you can see everyone could come here and feel welcome. And also, we set up the new sub-community for women. That's a first starting point. You know, people say women is half the world, and we recognize the same thing in the Vietnamese community. A lot of women, they work behind the scenes. Without them, their husband would not be able to come here to serve. So, you know, we really want to recognize that kind of contribution of the Vietnamese women. So we formed a new sub-community to work together with us to deliver what we want to deliver. So that's one thing we have done. And in the future, we will set up a few more sub-committees, you know, on the youth, on education, on sport, because we really want people feel, you know, there's a reason for them to join the Vietnamese community in Australia Victoria chapter. It's not come here and we do something else. There must be a good reason for people to spend their time to come here. And one thing I would like to say, recently, you know, during the election, we promised, you know, there's one issue, there has been one issue, a division within community about the cultural center and museum project. I don't need to say more, but we promised during the election, we would set up a subcommittee to review it, to understand what was the problem, why people have a different opinion. So we could call for the unity. And the committee have given that subcommittee a very clear terms of reference to do. Just to look into the scope of the project. Just look into the ownership of the project and report back to the committee by the end of March. So we don't want to do anything to make a further division in the community, but we want to heal the division. So I really want everyone to be clear on that point. We do it for the benefit of the unity. So please be patient with us.
the subcommittee will deliver what we have asked them to do independently. Bây giờ tôi nói tiếng Việt. Rất là cảm ơn tất cả quan khách cũng như đồng hương đã nhín chút thời giờ tới tham dự cái hội chợ Tết ngày hôm nay. Đại diện cho ban chấp hành, chúng tôi rất là chân thành cảm tạ. Đây là một cái công khó nhọc của biết bao nhiêu người trong cộng đồng trong khoảng 2-3 tháng nay, và nhất là trong vòng vài ngày qua. Chúng tôi đã làm việc không ngừng nghỉ ngày và đêm để có một cái hội chợ Tết cho đồng bào có thể vui chơi sau một năm làm việc vất vả. Thì ban chấp hành từ khi mà lên nhậm chức từ tháng 11 cho đến bây giờ chúng tôi chỉ có 3 tháng mà thôi, nhưng mà chúng tôi đã làm được rất là nhiều công việc mà chúng ta đã hứa trong cái thời gian tranh cử. Chúng tôi đã thành lập tiểu ban phụ nữ. Trong tương lai chúng tôi sẽ lập thêm tiểu ban giáo dục, tiểu ban thể thao, tiểu ban thanh niên để tạo một cái sự khởi sắc mới trong cộng đồng. Và chúng tôi cũng đã cải thiện cái lối làm việc, quản lý cho cái đền thờ Quốc Tổ. Đồng thời đó mọi người đều biết là ban chấp hành đã thành lập tiểu ban duyệt xét cái dự án xây dựng trung tâm văn hóa và bảo tàng. Thì tiểu ban này làm việc rất là độc lập với ban chấp hành, và cuối tháng 3 này sẽ có một cái bản báo cáo rõ ràng. Cái công việc này là để tạo một cái sự đoàn kết trong cộng đồng. Mọi người đều biết cái vấn đề này nó tạo ra rất là nhiều cái sự chia rẽ, tại vì có những cái nguồn tin không có rõ ràng. Thì đây là cái cơ hội để chúng ta có thể nhìn trực diện vào cái vấn đề và chúng ta đưa ra những cái đề nghị mà chúng ta có thể giải thích được. Cái mục đích của tiểu ban này rất là đơn giản, chỉ nhìn vào cái dự án này làm cái gì và ai là người có chủ quyền, chỉ đơn giản vậy thôi, chứ chúng tôi không có cái tiểu ban này làm thêm những cái công chuyện gì khác hết. Một lần nữa chúng tôi đại diện cho ban chấp hành, chúng tôi xin gửi lời cảm ơn đến tất cả mọi người đã đến tham dự, tất cả những thiện nguyện viên đã đến coi như đã góp sức trong những tháng vừa qua. Và đặc biệt tôi có cái lời xin lỗi với ông nghị viên Trương Văn Lợi, có tên trong danh sách nhưng mà cái lý do gì đó và không có được xướng danh. Tôi đứng đây tôi nghe tôi rất là ái nái thì gửi lời. Sau đây tôi nghĩ là không ai muốn nghe tôi nói cái gì, biết không? Cái tiết mục là mọi người rất là chờ đợi, là cái tiết mục của ban múa Bách Việt Dance sẽ trình diễn cho chúng ta xem một cái hoạt cảnh hai bà trưng. Tôi bảo đảm là mọi người sẽ rất là thích. Và khi mà cái ban Bách Việt Dance này chấm dứt, mọi người cho một tràng pháo tay nha. Now I would like to introduce you Bách Việt Dance, the item in the program everyone has been waiting for. They will, I don't want to tell you what it's exactly about. You will make a guess. Thank you. Kính thưa quý vị, một tràng pháo tay thật lớn để đón chào Bách Việt Dance. Đứng đây. Để chị đứng cho cái bóp chị.
Thì tương quân, thì tương quân, các tường thành phu tướng không thể nào thấy được, nhưng tâm linh chàng ắt sẽ cảm thông. Nay thiếp vọng bàn thờ trước cửa liên lâu thành, hương khói nhạc xin chàng chân giam. Nhớ năm xưa chúng ta hiệp cần, đã lại nhau ba lại để về cuộc trăm năm. Thời gian qua thiếp chưa từng lỗi đau dở hiền, chàng cũng vẹn nghĩa tình phu tương. Chàng với thiếp đồng chung chí hướng, vai kề vai gánh nặng non sông. Nhưng hỏi ôi chi tan bồng chưa kịp thời, thì đường âm dương cách trở lòng lành an mây sâu. Thiếp xin được dâng dành khăn tang trắng lên đầu, lại thứ nhất thiếp xin tạ tội vì không đủ tài cứu nổi phu quân. Lại thứ hai thiếp xin được thứ tha vì đau lòng tế sống người bạn trăm năm chăm côi. Ôi trời liền lâu chưa tan hồi trong trần, mà đất mê linh đi qua lá dội thương sầu. Thì tương quân, hỡi ba quân tướng sĩ, giờ ta đã làm tròn đạo nghĩa vợ chồng. Giờ đây ta ra lệnh tâm công, dù phải hy sinh phu tương. Nữ tướng, cho ta xin được nổi trống tấn công. Phu tướng, xin chàng hãy hiểu cho nỗi lòng của thiếp. Truyền tấn công. Trong giây phút chia tay, tim nguyện ghi lời thề. Tuy xa nhau muôn dặm trường, như có nhau kề vai trong chinh chiến, dẫu buồn đắng cay chi sâu. Bầu trời Nam u tối,
nhớ nhau chớ quên công thề. Đêm nay có xa nhau, cho ngày mai ta lại gần. Ôi trăng sao trên bầu trời như sáng soi đường ta ra biên ái, có em dõi theo chân cha. Kia hồn thiên sông đúng nghe từ xa dòng về. Con chú lúa nắng dần khô mai mốt cây nhìn non sông tươi thắm. Ngày về nhìn hoa cây vang hồn thiên thu. Trời vắng hồn lắng tiếng sơn hà trong gió. Ai thấy trăng sư hùng cường, ai thấy trăng ai xiềng cùng nặng đăng nặng hân thù. Ai đánh non xuân trường tồn, ai kết lên dân tài xua tan giặc đông hán, xua tan giặc sông lớn. Ta cùng chung lòng mong ngày vang danh thơm dòng hoài linh. Thề quyết dẹp chí quyết quân thù đang cướp nước. Ta cháu con dân Việt vùng nơi Mê Linh ta trùng phùng, lòng lòng nguyện vẫy vùng. Ta chiến binh đang thề nguyện quân ái riêng bên lòng bên, gian nguy càng hăng chí xung phong chờ đến ngày. Ai vì nước, ai vì ước, ta xung phong quyền dẫn thân hiên ngang nguyện đấu tranh xua tan quân bạo tàn. Ai trung thành, ai yêu mình, thề hy sinh, thề cùng hoành hiên ngang, thề kiên trung chiến đấu, thề chiến thắng. Cánh dài ta ngồi mơ ngày sông pha dần con sông. Ngồi trôi mừng sáng anh tươi hồng hăng chí non. Quang ngách thiên gieo vừng bừng, ta nắm tay ca chậm hẹn ngày dạng lá không. Mơ xuất quân đi rộng ràng, mơ quyết tan quân bao tàn, xua tan giặc đông hán, xua tan giặc sông lớn. Ngàn tay nổi áo phong trần, ầm ầm binh mã đến gần long biên. Hồng quân nhẹ bước chinh nghiêng, núi bay Tô Đình dẹp yên biên thành. Đô kỳ đóng còi Mê Linh, lính nam riêng một triều đình. Cánh dài ta ngồi trong rừng cây vang hồn thiên thu. Trời vang hồn lắng tiếng sơn hà trong gió. Ai thấy trăng
ai thấy chân ai xiên cùng đang hân thương. Ai đánh non sông trường còn ai kết luyến duyên tay, xua tan giặc đông hát, xua tan giặc sông lái. Ai vì nước, ai vì ước, là sung phong quyền dân thân hiên ngang quyền đấu tranh xua tan quân bạo tàn. ai trung thành, ai liễu mình, để hy sinh, để cùng hành hiên ngang, để kiên trung chiến đấu, để chiến thắng. Cánh dài ta ngồi mơ ngày đi sông pha dần non sông, người trôi mừng sáng anh tươi hồng hồng chi nắng. Quan ánh chiên giờ bừng bừng ta nắm tay ta chậm hùng, hẹn ngày rạng lá hồng. Mơ giấc mơ đi dập dàng, mơ quyết tan quân bao tan, xua tan giặc đông hán, xua tan giặc xâm lăng. Xuất quân đi dập dàng, mơ quyết tan quân bao tan, xua tan giặc đông hán, xua tan giặc xâm lăng. Xin vị một lần nữa trong tràng tay thật lớn để cảm ơn nhóm múa Việt qua điệu múa để tưởng nhớ hai bà Trưng. Mời rất nhiều. Vâng, kính thưa quý vị, mình hiện cũng xin được nói một vài lời tiếng Anh về bài múa vừa qua. History stated in the year 4080, in the first century, there were the two sisters who fought against the Chinese invasion of Vietnam. They heroically won the battle and become the first female leader in Vietnam history. Their names were Trưng Trắc and Trưng Nhị. Hai bà Trưng trumps against the Chinese changed the fate of Vietnam forever. Although it was only a short time, it allowed the country to claim back both their independence and sovereign right. If the sisters have not resisted the Chinese, as they did, there would probably be no nation called Vietnam today. Their achievement is also a demonstration of the fact that Vietnamese society was once a market, and women could assume leadership roles. Their victory also inspired later resistance movement and to fight for the independence of the country. So once again, thank you, lady, for such a wonderful historical act for today. Thank you. Thưa quý vị, hai bà Trưng là Trưng Trắc và Trưng Nhị là hai chị em, là hai vị nữ anh hùng đầu tiên của Việt Nam. Và năm 40, hai bà đã dựng cờ khởi nghĩa chống lại ách đô hộ của quân Nam Hán, giành lại độc lập tự do cho đất nước. Sau đó hai bà lên làm vua 3 năm, hiệu là Trưng Nữ Vương. Đến năm Quý Mão năm 43, quân Nam Hán xua quân tái xâm lược. Hai bà Trưng đã anh dũng chống trả, nhưng vì thế yếu hai bà thua trận và nhảy xuống sông.
hát tuột tiết thà chết không chịu đầu hàng giặc Bắc phương. Đó là cái chủ đề của cộng đồng đại ngày hôm nay. Và sau đây, with great honor, I would like to invite our first guest speaker, the Honorable Dr. Daniel Molino, Federal Member for the Division of Fraser, representing the Prime Minister of Australia, Mr. Anthony Albanese. Kính thưa quý vị, chúng tôi xin được hân hạnh giới thiệu đến quý vị vị khách mời đặc biệt đầu tiên của chúng ta trong chương trình sáng nay, đó là tiến sĩ dân biểu Daniel Molino, dân biểu liên bang vùng Fraser. Ông đại diện cho ngài Thủ tướng Úc Châu Anthony Albanese sẽ truyền đạt thông điệp chúc Tết của Thủ tướng đến với cộng đồng Việt Nam của chúng ta ngày hôm nay. Một tràng pháo tay thật lớn để đón chào. Thank you very much. It's a very tough act to follow, and I'm very conscious that we're following two sisters, a very important traditional story with one politician. So I'll keep this as brief as possible and hopefully as interesting as possible. Can I begin by acknowledging the traditional owners of the land on which we meet and pay my respects to their elders past, present and emerging. And can I open by saying Chuk Mung Namoy Wee Mao, Happy New Year of the Cat. There are many important people here to acknowledge. I won't go through everybody, but I did want to say thanks to the VCA for organising this event. The VCA has actually held a lot of events over the years in this place. I think this is one of the first, if not the first, Lunar New Year festivals here. But they've held, of course, bonsai events here very regularly, and I'm very lucky to have a bonsai plant in my office in pride of place. It's unfortunate that that plant is currently clinging to life, but I'm very confident that with assistance from my office, I'll be able to bring it back from the brink. But it's a beautiful plant, and that comes from one of these events here. So thank you to the VCA, and congratulations to the new committee. A very busy year ahead. Can I also thank not just the volunteers, but of course the volunteers. These events take many, many hours of work, but also the performers. I'm very conscious that we're all cowering in the shade while there are people singing and dancing and under lion outfits in 35 degrees. So, thank you to all the performers, and can we please give a round of applause to them. Now, there are many people from different levels of government here. I think Colin Brooks is going to be attending. I spoke to Natalie Suleiman, and she's an apology, but she sends everybody her best wishes. We have Trung Lu. We have Moira Redeeming. We have other members, Cindy McLeish, and members of state government either here or on their way. So that's a sign of how important this event is. We also have a very strong representation from local government. We have representation from Maribyrnong, from Brimbank, from Yarra, and I think the mayor from Brimbank is going to be coming. But I did want to single out, it's always difficult when you single people out, but I did want to single out that we have here Cook Lam, we have Jasmine Nguyen, Thuy Dang and Claudia Nguyen, and we have here 4 women from the Vietnamese community who are demonstrating leadership in public roles, and I think that's incredible. Over the last decade, we've seen a rise in the number of leaders from the Vietnamese community who have taken on public roles, and all of these people are contributing through local government, and I'm sure many of them down the track through other levels of government. I do want to acknowledge all of their service to this community, in some instances over decades. It's an incredible contribution, so thank you to those 4 women who are here, but also to the Vietnamese leaders more generally in public office. Can I just acknowledge the Vietnamese community more generally? This is an incredibly important day in the Vietnamese calendar. Yesterday I was at a citizenship ceremony where a number of people from the Vietnamese community took up citizenship, and it was incredibly uplifting for me to be a part of that and to see this community growing. But also, it was a day when Long Nguyen was given the OAM, and I think that's another sign of what this community has contributed. I think that's an incredible honour. As the President indicated, this community has given so much over a long period of time, since 1975, and continues to. That story going back to 1975 is one of courage, of people overcoming, of people seeking freedom. It's an amazing story.
but what this community has done in the intervening 48 years is also remarkable. Their contribution through the arts, through the professions, through so many walks of life. And so yesterday there was the OAM awarded, but there are so many people from the Vietnamese community giving so much in Melbourne's West, but right across Australia. So I did want to acknowledge that. And again, without going through the many important people who are here today, the Venerable is here, and to me he represents an incredibly important Vietnamese leader, but somebody who is incredibly important right across the West. We have the AVWA, and we have many other important organisations here from the Vietnamese community. So I want to, in making those acknowledgements, I did want to stress how important your community is. And it's wonderful today that a number of us will be giving awards to VCE students, which to me reflects that that story is a very positive and ongoing story. So I have here a message from the Prime Minister, which I'll read out, and then I think it will be translated. So the Prime Minister says, Chúc mừng năm mới, Happy New Year to everyone celebrating Tet in Australia. This important festival is a time for gathering with family and friends, sharing meals and gifts, honouring ancestors and visiting temples. It's a magnificent cultural tradition, and the vibrant and growing Vietnamese community of Australia is generous in sharing the sights, sounds and experience of Tet with us all. Tet brings the beauty of Vietnamese culture to the Australian summer and is a chance to acknowledge the contribution that Vietnamese Australians make to our nation. The ancient traditions and symbols of Tet bring people together in friendship and unity. The Year of the Cat, or Mao in Vietnamese, symbolises tenderness, gentleness and kindness, and I hope these virtues nourish our community in the year ahead. The joy and spectacle of the Lunar New Year is a time to honour our history and heritage as we create a better future together. I send my best wishes to everyone for a happy, healthy and prosperous 2023. Prime Minister. Xin cảm ơn tiến sĩ Daniel Molino rất nhiều, và sau đây Mỹ Hiền xin được đọc lại thông điệp chúc Tết của ngài Thủ tướng Anthony Albanese đến cộng đồng Việt Nam của chúng ta. Chúc mừng năm mới tất cả mọi người đang ăn Tết ở Úc. Tết là một lễ hội quan trọng và là dịp để chúng ta sum họp với gia đình và bạn bè, cùng nhau ăn uống, tặng quà, tưởng nhớ đến ông bà tổ tiên và đi lễ chùa đầu năm. Đây là một truyền thống văn hóa vĩ đại và cộng đồng người Việt Úc sôi động và đang phát triển, rất hào phóng trong việc chia sẻ những nét đẹp, âm thanh rộn ràng và trải nghiệm của cái Tết với tất cả chúng ta. Tết mang đến cho mùa hè xứ Úc chúng ta nét đẹp văn hóa của Việt Nam, và đây là cơ hội để công nhận sự đóng góp của người dân Úc gốc Việt đối với đất nước chúng ta. Những truyền thống và biểu tượng cổ xưa của cái Tết quy tụ mọi người trong khung cảnh tình bằng hữu và sự đoàn kết. Năm con mèo hay năm mão trong tiếng Việt tượng trưng cho sự thương mến, âu yếm, sự dịu dàng và tử tế, và tôi hy vọng những đức tính này sẽ nuôi dưỡng cộng đồng của chúng ta trong năm tới. Niềm vui và cảnh tượng của Tết Nguyên Đán là lúc để chúng ta tôn vinh lịch sử và di sản của chúng ta, trong lúc chúng ta cùng nhau tạo dựng một tương lai tốt đẹp hơn. Tôi xin gửi đến tất cả lời chúc tốt đẹp nhất và chúc quý vị hạnh phúc, khỏe mạnh và phát đạt trong năm 2023. Thủ tướng Australia Anthony Albanese. Xin được cảm ơn ngài Thủ tướng rất nhiều. Thanks for the chance to be here today. Thank you, Dr. Daniel Molino. We have invited Mr. Colin Brooks, the Minister for Multicultural Affairs. I'd like to check if Mr. Colin Brooks is here or is he on his way. Then I'll send apologies and we'll move on to our next speaker. Và kính thưa quý vị, ladies and gentlemen, a big welcome to our next guest speaker, Mr. Trung Lu, member for Western Metropolitan Region, Shadow Parliamentary Secretary for Multicultural Affairs, representing the State Opposition Leader, Mr. John Pasuto. Chúng tôi xin được trân trọng kính mời Thượng nghị sĩ Trung Lu, thư ký nghị viên bóng tối của các vấn đề đa văn hóa,
thành viên của Hội đồng lập pháp và đại diện cho thủ lãnh phe đối lập tiểu bang, ông John Pesito lên sân khấu để gửi những lời chúc Tết tốt đẹp nhất đến với quý vị. Một tràng pháo tay thật lớn. Thank you, Ian. Good evening, ladies and gentlemen. Oh, good afternoon, ladies and gentlemen. To say, got a bit of breeze. That's fantastic. I just wanted to start saying thank you very much to the Executive Committee of the VCA, Vietnamese Community in Australia, Victoria Chapter for the invitation to be part of this 10th festival, celebrating the year of the Cat 2023. Ladies and gentlemen, distinguished guests, my name is Chung Lu. I am the new member for Western Metropolitan Region. Today I'm here also representing the opposition leader, Shadow Minister of Multilateral Affairs, John Pesito, who sent his deep apologies unable to make it today due to unforeseen circumstances related to the election in Narakan. But before I continue, I'd like to acknowledge the traditional custom of the land we're getting today and pay my respect to the elders, past, present, and emerging. I'd also like to acknowledge my parliamentary colleague, Ms. Cindy McLeish, our MP for Edens, Ms. Moya Demings, my colleague, Metropolitan member, Mr. Daniel Molina, of Federal Member of Fraser, and all my former fellow councillors, Ms. Jasmine Nguyen and Ms. Thuy Dan, and our colleague councillor, Ms. Cook Lam, Mr. Lai Chung from Springvale, and also Ms. Claudia Nguyen from the Yarra. Also, I'd like to acknowledge the Honourable Quốc Tổ from Women Temple. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it is a great honour for me today for giving this speech at this 10th festival because it's the first time the Vietnamese community in Victoria has an Australian Vietnamese Liberal member in Parliament since we arrived here back in the late 70s. So for me, we have this opportunity to speak as the Shadow Parliamentary Secretary of Cultural Affairs, and on behalf of John Pesito, the Opposition Leader, Shadow Minister of Multilateral Affairs, to my own community is a great honour. Having said that, on behalf of John, the Coalition recognise the contribution the Vietnamese community has made to Victoria and a wider Australian community. The great work the VCA Victorian Chapter, a non-profit organisation, has done for Victoria. I myself witnessed that as a councillor. The charity and community activity program the VCA has contributed to Victoria is invaluable. We would like to congratulate you for this great 10th festival and all the past successful program activity that the VCA and its team of volunteers carried out. The coalition wish the VCA and the Vietnamese community of 2023, the year of the cat, bring peace, prosperity, energy, change, and good fortune. Ladies and gentlemen, I'd just like to say a few words in Vietnamese. Xin chào quý vị, xin chào chú bác và khách ở nhà coi TV Live for the media. Năm nay là năm Quý Mão 2023 là một năm rất là hạnh phúc và chung muốn chúc các quý vị một năm hạnh phúc, bình an và may mắn. Và kỳ này Trung rất là may mắn được cơ hội để đối diện cho bộ trưởng của bóng tối của các vấn đề về đa văn hóa và lãnh đạo của Đảng Tự Do và về nói vài tiếng cho cộng đồng người Việt mình. Vậy thì năm nay Trung rất chúc quý vị một năm rất là hạnh phúc và muốn gì được xảy. Và cảm ơn quý vị. Xin cảm ơn rất nhiều ạ.
Và sau đây xin mời Councillor Thúy Đặng, nghị viên Thúy Đặng thay mặt cho ông thị trưởng thành phố Brisbane sẽ gửi lời chúc Tết đến cộng đồng Việt Nam. I'd like to invite Councillor Thúy Đặng from Brisbane City Council, representing the Mayor for Brisbane, to have a few words to you. Chúc mừng năm mới quý ông bà, cô chú và các anh chị em. Gián thơ và nghị viên Jasmine xin bắt đầu bằng vài lời tiếng Anh trước. Happy Lunar New Year everyone. Yay! Chúc mừng năm mới! Happy Lunar New Year! We're from Brisbane City Council, and we'd like to start by acknowledging and pay respects to the traditional owners and custodians of the land which we meet upon, the Wurundjeri and Birra peoples, and pay respect to elders past, present, and emerging. And we would also like to pay acknowledgements to very special people here today, all of you, the community, the Vietnamese community, but also Dr. Darren Molino, Parliament Member for Fraser, Trung Loon, the Member for State Parliament, as well as Miss Cindy McLean, the Member for Tikopta, as well as Councillor Gloria Nguyen, Mayor of Yarra Council, Councillor Kuk Lam, Deputy Mayor of Yarra Council, Councillor Lloyd Truong, Councillor of Greater Dandenong, Miss Cẩm Nguyễn, President of IVWA, Miss Thanh Không Trần Đăng, Vice President of IVWA, Mr. Sebastian Agricola, President of St. Albans Business Group, Vietnamese veterans. of course, the Executive Committee of the Vietnamese Community Australia for the Victorian chapter. Thank you so much for all the hard work you put in organising this event today. And we also must acknowledge all the volunteers. Like this event, the Lunar New Year event, like it's just not possible with the volunteers. I also want to give a shout out to the Vietnamese Buddhist Youth Association and the Vietnamese Student Association as well. Of course, all the community leaders, special guests and community members celebrating with us today. Yeah. We are so pleased to be here to celebrate with you today. Brisbane Mayor and Deputy Mayor sent their best wishes. They are sorry that they could not attend this event. But hey, you have two Vietnamese councillors on Brisbane City Council. Yay! Yeah! And I'm so honoured to be here with you to celebrate the new year, the year of the cat. And, you know, it's a good time for us to reflect on what's happened in the past and move forward with a lot of great energy ahead. That's right. With the coming of this new year, it's in my hope that we can begin each new day with a positive outlook and determination to support our families, our friends, and our community. And once again, thank you for this opportunity to be part of this lovely event. It's the first time we've had this at DTQT, and it's an important celebration for the Vietnamese community. And it's a great example of diversity. Yeah. We hope you enjoy yourself and wish you all a very happy and prosperous new year. Thank you. Thay mặt Hội đồng thành phố Brisbane, Gián thơ và Jasmine Nguyễn kính chúc quý ông bà, quý cô chú cùng các anh chị em và gia đình năm Quý Mão dồi dào sức khỏe, an khang, thịnh vượng và vạn sự như ý. Đón chào một năm mới cũng là lúc nhìn lại năm cũ để bắt đầu cho năm mới tốt đẹp hơn. Gián thơ mong rằng năm mới Quý Mão, năm kỷ niệm hai vị nữ vương Kiêu Hùng, Trưng Trắc và Trưng Nhiệt, cũng là năm mang lại nhiều sự thay đổi để rạng danh cho con cháu hai bà trong gia đình và trong cộng đồng của chúng ta. Cảm ơn và chúc mừng năm mới. Đừng quên chúc mừng quý vị phát tài, sức khỏe vui hào, trời mát không dạ, bánh khỏe, chúc mừng năm mới. Thank you.
Xin cảm ơn rất nhiều ạ. Quang Kha cảm thấy là bây giờ trong hội trường của chúng ta ai có nón lá nè, mà ban tổ chức ai có nón lá đem ra giúp cho mấy anh mấy chị ngồi trước đây nè, đó có nón lá đội nè. We get some hats for these for our guests sitting in front here. They're bearing the sun here, you know. So you're doing a great job. Line dancers, I reckon there'll be a few things before you guys to come on. So go and take a break, grab a drink, all right, and come back in like 45 minutes. Okay. Kính thưa quý vị, Quang Kha muốn giới thiệu đến một nhóm và Quang Kha muốn acknowledge là hồi nãy nhóm có hát bài hát quốc ca cho chúng ta, nhóm AVA, đó là nhóm Australian Vietnamese Arts, nhóm được mang tiếng Việt là Hội Văn hóa Nghệ thuật, nhóm được thành lập năm 2009. Quý vị cho nhóm một tràng pháo tay thật là lớn để giúp chúng ta cái quốc ca hồi nãy nhóm hát rất là hay ạ. Và sau đây, Quang Kha xin mời quý vị thưởng thức phần trình diễn hoạt cảnh rất đặc sắc gồm 2 phần mang tựa đề là Đón mừng xuân đoàn tụ do nhóm Hội Văn hóa Nghệ thuật nhóm AVA trình bày. The next act will be performed by the Australian Vietnamese Arts Group, also known as AVA. They will perform for us a music play with the theme Reunion to welcome the Lunar New Year. It will be split into 2 parts, so please put your hands together to welcome Act 1. Quý vị cho một tràng pháo tay thật là lớn để chào đón nhóm với tiết mục thứ nhất trên 2 tiết mục Đón xuân đoàn tụ. Gần xa điệu nhạc xanh em như bức tranh tôi đẹp thế. Xuân ơi xuân vẫn muôn đời yêu mến xuân, nhắc trên vui ta chúc nhau ly rượu mừng. Ngày đầu năm hạnh phúc phát tài, người người gặp nhiều duyên may, xuân thắm tươi hương đồng say. Ai xuôi ngược trên khắp nhà quê, nhớ quay về vui đón mùa xuân yêu thương. Lòng giạt rào mùa xuân nao nao, thật tuyệt vời mùa xuân thanh tao. Ta chúc nhau những gì đẹp nhất lòng nhau. Đôi uyên ương dẫn đôi nhịp nhàng thắm sinh, dưới nắng xuân trong bướm hoa đang tỏ tình. Càng ngày mùa xuân đêm vui đất trời, còn nụ cười đã trên môi nhưng thế luôn mong đợi xuân. Gần xa điều nhạc xuân đến như bức tranh tôi đẹp thế. Xuân ơi xuân vẫn muôn đời yêu mến xuân, nhắc trên vui ta chúc nhau ly rượu mừng. Ngày đầu năm hạnh phúc phát tài, người người gặp nhiều duyên may, xuân thắm tươi hương đồng say. Ai xuôi ngược trên khắp nẻo quê, nhớ quay về vui đón mùa xuân yêu thương.
cho một tràng pháo tay rất là lớn là nhóm AVA ạ. Xin cảm ơn các chị ạ. Và sau đây Quang Kha xin mời một nhóm múa mà có tên là Sangara Lestari. Đó, Quang Kha được nói là phải đọc cho đúng à. Sangara Lestari là của người Indonesian. I'd like to invite you to enjoy an Indonesian dance from the group Sangara Lestari. The dance is called Lenggang Nyai dance. There you go. She's giving a thumbs up. Hey. Quý vị cho một tràng tay chào đón thật lớn để chào đón nhóm múa của người Indonesian.
Quý vị cho nhóm múa một tràng tay thật lớn à. Quý vị thân mến, trước khi mà được khai mạc buổi tiệc ngày hôm nay, trước khi khai mạc buổi tiệc để cho nhóm rồng và nhóm lân thầy đốt pháo và múa lân, thì Quang Kha muốn mời các đại diện của các tôn giáo lên để có những lời chúc Tết cùng quý vị. Và Quang Kha muốn mời cả ba đại diện của ba tôn giáo lên để chúc Tết. Thưa quý vị, xin mời lên sân khấu ông Trương Tấn Phát là trưởng ban điều hành của cộng đồng Công giáo Việt Nam lên sân khấu. Thay mặt cho Linh Mục Hoàng Hy Kim và Mỹ Hy cũng xin được trân trọng kính mời Thượng tọa Thích Phước Tấn trụ trì chùa Quang Minh, cũng là đại diện cho lãnh đạo Phật giáo. Quang Kha mời lãnh đạo Hòa Hảo là ông Châu Hoàng Vũ lên sân khấu để cùng nhau có những lời chúc Tết đến toàn thể quý vị, và sau đó chúng ta sẽ tưng bừng khai mạc lễ hội năm nay. Ladies and gentlemen, a warm applause to all our religious leaders today. Thank you. Kính thưa quý vị lãnh đạo tinh thần các tôn giáo, ông Nguyễn Quang Duy, Chủ tịch cộng đồng Người Việt tự do tiểu bang Victoria, quý quan khách, quý đồng hương, vì lý do ngoài mong muốn, cha Phêrô Hoàng Cẩm Huy không thể đến tham dự và có nhờ chúng tôi chuyển lời qua những tâm tình sau đây đến quý vị quan khách cùng cộng đoàn. Vì lý do lễ hội lớn của nhà dòng mà tôi không sắp xếp đủ thời gian để hiện diện trong buổi lễ khai mạc hội chợ xuân Quý Mão này. Tuy nhiên, tôi xin được liên kết qua những lời chào thăm và chúc Tết gián tiếp sau. Trước hết, xin gửi đến quý vị lãnh đạo xã hội các cấp, các lãnh đạo và các hội đoàn và hiệp hội, cùng với các chức sắc lãnh đạo tôn giáo, cùng quý vị quan khách Úc Việt và toàn thể đồng bào lời chào hân hoan, chân thành và nồng nhiệt nhất. Kế đến, xin được gửi lời chúc xuân tất cả quý vị lãnh đạo được vui khỏe thể lý, tâm yêu thương, trí minh mẫn, các công việc được bàn thảo cách sáng suốt, quyết định đầy đủ, thực hiện đúng đường và gặt hái được nhiều thành quả tốt đẹp. Trong hoàn cảnh và tình huống, luôn có sự khôn ngoan để lèo lái con thuyền lãnh đạo, luôn vững vàng lướt sóng đến bến bờ bình an. Xin gửi lời chúc xuân đến tất cả quý đồng hương, đồng bào sang năm mới, Quý Mão được an khang thịnh vượng, làm ăn phát tài, buôn bán may đắt, sức khỏe dồi dào, gia đình khánh khiết và hạnh phúc, đời sống luôn được an lành và hạnh phúc. Chúc tất cả mọi người có một ngày lễ hội vui xuân và bình an. Chúc mừng năm mới. Trong vai trò như đã được giới thiệu từ đầu, một lần nữa chúng tôi xin chân thành cảm ơn ban chấp hành Người Việt tự do trong tiểu bang đã tạo cơ hội để cho chúng ta gặp gỡ nhau trong những ngày đầu xuân. Có lẽ cũng đây là dịp thật quý báu để chúng ta nối kết thêm tình đoàn kết liên đới trong phận đời của những người Việt xa quê viễn xứ. Thực vậy, một lần nữa, mùa xuân tha hương lại đến với chúng ta nơi đất khách quê người, nhưng tràn đầy niềm vui, hạnh phúc và thanh bình. Tuy vậy, chúng tôi thiết nghĩ rằng chúng ta vẫn luôn hướng lòng về quê cha đất tổ, đặc biệt trong những ngày xuân, nơi mà biết bao mảnh đời đang cam chịu nỗi bất hạnh và ngập tràn nỗi khổ đau, nơi mà những nhà bất đồng chính kiến đang phải đắm chìm trong ngục tù u tối, và xa hơn nữa, nơi mà quê hương thân yêu của chúng ta đang cận kề bên nỗi nguy cơ bắc thuộc Hán hóa. Trong tâm tình của những người Việt xa quê, nguyện mẹ Việt Nam rộng mở lòng để xóa tan màn đêm u tối, để đem lại một mùa xuân vĩnh cửu, một niềm hạnh phúc đích thực và một quê hương dấu yêu quốc thái an dân.
cho đoàn con của mẹ. Một lần nữa xin được chúc mừng năm mới. Thank you. Xin kính thưa cùng toàn thể các anh, các chú và các cô bác trong tân ban chấp hành của cộng đồng người Việt tự do của chúng ta tại tiểu bang Victoria, tất cả quý vị quan khách, tất cả quý đồng hương, kính thưa quý vị, năm Quý Mão là một năm có nhiều sự ghi nhớ, và đặc biệt là chúng ta cũng vừa mới bước ra khỏi cái nạn dịch khốc liệt nhất trên thế giới này. Nhưng sự chuẩn bị của mọi người để chúng ta đối phó với những cái vấn đề nan giải nhất của cuộc sống và xã hội kỹ lưỡng như thế nào thì giúp cho chúng ta vượt qua được những cái khó khăn tốt đẹp như vậy. Trong năm mới thì chúng tôi luôn luôn nhớ đến những cái công khó của các cái vị tiền bối đã dày công xây dựng nên cái cộng đồng, và ở cái tầm vóc quốc gia đó là những vị đã xây dựng nên cái quốc gia xã hội này được phồn thịnh. Chúng tôi luôn ghi nhớ những cái công lao đó, và cũng không quên rằng sau suốt 3 năm phải nói rằng người dân phải gánh chịu khá nhiều những cái nỗi khổ. Trong năm mới chúng tôi cũng xin kính chúc cho tất cả các nạn nhân được vượt qua mọi khó khăn và có được những cái sự giúp đỡ để cho quý vị có cuộc sống bình an. Và tương lai của cộng đồng của chúng ta là các em nhỏ, từ sinh viên cho đến các em thiếu niên và nhi đồng. Chúc cho các em luôn luôn được mạnh khỏe và học hành tiến bộ, và chúc cho các em luôn nhận diện ra được những cái hay đẹp trong văn hóa người Việt của chúng ta, để các em chung vui với gia đình, chung vui với cộng đồng, và cũng là một cái gạch nối quan trọng cho những cái thế hệ tiếp nối từ đó trở đi. Và năm nay cũng là một cái năm mà các thương gia đang phải chịu những cái sự thay đổi và những cái gây go. Chúng tôi kính chúc cho quý vị được an khang và thịnh vượng, là làm ăn được phát tài, và đặc biệt là trở lại đối với cộng đồng. Chúng tôi xin kính chúc cho cộng đồng sẽ vững mạnh và sẽ kết hợp được tất cả mọi người trong một cái tinh thần rất là hài hòa, yêu thương và hợp tác, để rồi cho cộng đồng của chúng ta sẽ vững mạnh tiến lên. Và thôi xin kính chúc tất cả mọi người được vạn sự an lành, kiết tường như ý. Xin kính chào. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa ông Chủ tịch Cộng đồng Người Việt tự do Victoria, Nguyễn Văn Duy. Thưa quý vị lãnh đạo tinh thần tôn giáo, quý vị đại diện các hội đoàn, đoàn thể chính trị, truyền thông Việt ngữ Victoria, thưa quý quan khách thân hữu và quý đồng hương thân kính. Trước hết tôi trân trọng kính chào toàn thể quý vị. Thưa quý vị, năm hết, Tết đến, năm Nhâm Dần đã trôi qua, xuân Quý Mão lại về. Chúng ta đón tiếp năm mới bằng sự tẻ lạnh của tha hương, nhưng tinh thần đồng hương ruột thịt không thể phân ly với tinh thần dân tộc Việt Nam. Như vậy, Tết Nguyên Đán không những đánh dấu một thời gian của một năm mới, mà còn là tạo những phước đức cho bản thân mình và cho tha nhân. Và chúng ta phải sống đúng tinh thần từ bi hỷ xã với người, với đời. Thưa quý vị, Tết Nguyên Đán là một lễ hội lớn nhất trong các lễ hội truyền thống Việt Nam từ hàng ngàn năm, từ hàng ngàn đời nay.
cũng là điểm giao thừa giữa năm cũ và năm mới. Nguyên đán là một cái Tết rất thiêng liêng, cao cả, nhiệm màu của dân tộc Việt Nam. Nguyên đán là dịp để cho mọi người Việt Nam tưởng nhớ tri ân tổ tiên, nguồn cội giao cảm nhân sinh trong quan hệ đạo lý, ăn trái nhớ kẻ trồng cây và tình nghĩa xóm làng. Cho nên chúng ta phải long trọng đón Tết tùy theo khả năng, hoàn cảnh của cá nhân và gia đình. Hôm nay chúng ta gặp gỡ nhau đây trong tình yêu thương đầm thắm, đậm đà, tha thiết của tình đồng hương ruột thịt. Đây cũng là duyên lành, là cơ may, là ân phước của các bậc tiền nhân, tổ tiên, anh hùng liệt nữ đã anh dũng hy sinh vì dân tộc ban cho chúng ta. Thưa quý vị, những lời chúc tụng trong dân gian trong dịp Tết thường qua các câu sau đây: phúc ấm vàng đời cây chỗ lộc, đức dày muôn thở nhánh đơm hoa, xuân hạ thu đông thân tâm thường lạc, đông tây nam bắc vạn sự cát tường. Tóm lại, mai vàng chỗ khắp nơi nơi, an khang hạnh phúc là quà chúc danh. Và thưa quý vị, sau đây là những trích đoạn, cũng là những lời vàng ngọc của Đức Quỳnh Giáo Chủ Đạo Phật Giáo Hòa Hảo đã viết bài thi xuân vào năm Kỷ Mão 1939. Ngài đã chúc cho tín đồ và đồng bào. Thánh nhân có đoạn như sau: bước qua năm mới mừng khuyến khích dân tầm đạo thích ca, tự giác giác tha ta phải nói, ở người dương thế bớt xa hoa. Hay là xa qua năm mới mừng dân chớ chần chờ chớ bỏ qua, đạo lý xem tường ông mới hạn, ráng tìm cặn kẽ nổi ma ha. Thật là một bài thi nhập thế thoát tục của Đức Quỳnh Giáo Chủ đã nói rõ sự mừng xuân hạnh phúc quan lạc cho từng cá nhân, gia đình cũng như xã hội. Và năm Tân Tỵ, Ngài cũng có viết cái bài thi: ngày Tết đến rồi các bạn ơi, tổ tiên truyền lại mấy ngàn đời, ước ao xuân mới bằng năm cũ, thanh bạch tâm hồn cuộc thảnh thơi. Vào năm Đinh Hợi, mùng 2 tháng Giêng năm 1947, Đức này có viết bài thi ăn Tết ở chiến khu miền Đông trong lúc chống Pháp: tặng bạn ngày xuân chén rượu đồng, uống rồi vùng vẫy khắp Tây Đông, đem nguồn sống mới cho nhân loại để tiến lên cõi đại đồng. Hoặc là ngày Tết năm nay ở chiến khu bưng biển gió lốc tiếng vi vu, xa xa súng nổ thay trừ tịch, dân Việt còn mang nặng máu thù. Tóm lại, chúng ta phải đoàn kết, đồng tâm hiệp lực, nguyện cầu cho quê hương đất mẹ Việt Nam sớm được tự do, dân chủ và dân quyền thực sự, để cho toàn thể chúng ta được đoàn tụ quay quần giữa mái ấm của đại gia đình dân tộc Việt Nam. Thay mặt đồng đạo Phật giáo Hòa Hảo, tiểu bang Victoria và liên quan Úc Châu, chúng tôi thành tâm cầu chúc quý vị và quý viếng tận hưởng một mùa xuân Quý Mão 2023 dồi dào sức khỏe, an khang, hạnh phúc, vạn sự thịnh vượng. Thân ái kính chào. Nam mô Di Đà Phật. Vâng, chúng con xin được gửi lời tri ân đến những lời chúc thật tốt đẹp của quý cha, quý thầy và quý tu sĩ trong ngày Tết năm nay. Và sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời quý quan khách, đại diện của cộng đồng và chính phủ lên sân khấu để chúng ta cùng các ban khánh thành và khai mạc lễ hội Tết Quý Mão. We'd like to invite the following people onto the stage to cut the ceremonial ribbon to officially begin our Lunar New Year 2023 celebration. A warm welcome to Dr. Daniel Molino, Mr. Trung Lu, ông Nguyễn Quang Duy, Chủ tịch Cộng đồng, và ông Phó Quốc Vân, Tổng thư ký của Cộng đồng, cũng như ông Trường Đông. Và trong tinh thần đoàn kết và hòa hợp tôn giáo thì chúng con cũng xin kính mời quý cha, quý thầy Thượng tọa Thích Phước Tấn và đại diện cho linh mục Hoàng Kim Huy và lãnh đạo Hòa Hảo ông Châu Hoàng Vũ cùng ở lại sân khấu để cùng các ban khánh thành đón chào Tết.
Và trước khi và trong lúc mọi người đang chuẩn bị để các bạn khánh thành, Mama Kha muốn nhắc đến quý vị là hôm nay là Total Fire Ban, hôm nay là được cấm đốt lửa và đốt pháo, nhưng cộng đồng chúng ta đã có một cái giấy phép là được đốt pháo trong những ngày Total Fire Ban cho Brisbane Council cho, nên quý vị sẽ được coi đội lân và đốt pháo. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the exciting moment have come to celebrate Tết with lion dance and firecrackers to welcome a prosperous and a happy new year 2023 ahead. Please welcome the great lion dance from the Young Buddhist Vietnamese Association, Gia đình Phật tử Đại Bi Quan Âm, and the lion dance by Quang Minh Temple Vô Việt Nam Dragon Team. Đội lân của gia đình Phật tử Đại Bi Quan Âm và đội rồng của Việt có đào.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
performance. Và sau đây Quang Kha và Hiền xin được là phần phát giải thưởng cho học sinh Việt Nam xuất sắc của năm 2022. Quang Kha mong là các em và mà mọi người chuẩn bị cho tiết mục này nha. Chúng tôi rất hân hạnh và hãnh diện để giới thiệu tiết mục lễ phát thưởng các học sinh xuất sắc trong kỳ thi tốt nghiệp trung học năm 2022 vừa qua. Mỗi năm có khoảng có dưới 10 em đạt được thành tích này. Đặc biệt năm nay, chúng ta hân hạnh được trao giải cho 15 em đã đạt được điểm rất cao. As a parent, I am so proud to introduce the next program to you, the top VC Vietnamese student of 2022. This year, we have recorded a number of Vietnamese VC students who have performed exceptionally well, each scoring more than 98 TER. Well done, Sky. You have made your parents, your family, and the community proud. We wish you every success and best endeavor with your chosen field and your futures. Chúc mừng các cháu. Chắc chắn bậc cha mẹ và gia đình các cháu cũng rất hãnh diện. Thêm nữa, cộng đồng Việt Nam cũng được hãnh diện chung và thay mặt cho cộng đồng. Chú và cô và mọi người chúc các cháu tiếp tục thành công trên lĩnh vực các cháu chọn. Cảm ơn các mạnh thường quân đã tặng hiện kim và hiện vật cho lễ phát thưởng các học sinh xuất sắc trong kỳ thi tốt nghiệp trung học 22 này. Đại diện cho cộng đồng, chúng tôi chân thành cảm tạ sự hảo tâm của quý mạnh thường quân. The executive committee would like to express its heartfelt gratitude to the following donors to the 2022 VC Award ceremony. In the TED Festival 2023. Và sau đây Mỹ Hiền xin được gửi lời tri ân đến những mạnh thường quân đã tài trợ cho giải thưởng các học sinh xuất sắc của ngày hôm nay. Đó là ông Hoàng Chính Đan, Tuần báo Nhân quyền, ông Nguyễn Thái, Richmond, Hội Cựu sinh viên Việt Nam, Úc Châu. These are our sponsors for the awards for our students. Cô Nguyễn Thụy Vi, bà Kim Ly, Thời Trang, Veducci, cô thị trưởng thành phố Yara Nguyễn Như Claudia, luật sư Nguyễn Tấn Hải, nghị viên Trương Văn Lợi, bác sĩ Lưu Minh Khoa, bác sĩ Phan Đình Hải, anh chị Hồng Hiền ở Sunshine, ông Lê Dũng Hollywood Nails, ông bà Nguyễn Bình, ông bà Bảo Phan Rap and Roll, bà Trần Mỹ Hạnh, bà Trần Hải Âu, bà Lê Vinh Quy, hội Freedom Club, Hội Phụ nữ Việt Úc, bà Thúy Lan, nhà hàng Nhị Nương Sunshine và tác giả Phó Quốc Vân, 15 quyển sách A Bridge Too Far. Xin cảm ơn mạnh thường quân rất nhiều. Và không để mất giờ thêm nữa, Quang Kha xin mời đại diện của cộng đồng là ông Phó Quốc Vân. Without further ado, I would like to invite Mr. Phó Quốc Vân, General Secretary of the Vietnamese community in Australia, to stage to present the award ceremony to our VC student today. Thank you. It's such an honor to come up to do this activity. I have to say that I have been thinking about this one for a long time. And all the students here make me really proud. Trong cộng đồng người Việt của chúng ta, cái truyền thống tốt nhất bao giờ cũng là cái sự hiếu học. Mấy em học sinh là con cháu của chúng ta, là những cái thế hệ sẽ thay thế cho ban chấp hành này trong tương lai. Một lần nữa, ban chấp hành coi như chúc mừng các em đã đạt được cái sự thành công này cho cá nhân, nhưng mà đem lại cái sự tự hào cho cộng đồng. Riêng ngày hôm nay chúng tôi cũng có một cái sự hãnh diện khác là ông Nguyễn Việt Long, là chủ tịch hội đồng cố vấn giám sát, được chính phủ trao tặng một cái huân chương rất là cao quý, kêu bằng OAM, là coi như vào cái lễ quốc khánh thì người chính phủ Úc có lựa ra một số người đã có những cái thành tích mà phục vụ cộng đồng. Thì ông Nguyễn Việt Long đã phục vụ cộng đồng rất là nhiều trong cái khoảng thời gian ngày xưa đã là từng là chủ tịch cộng đồng, rồi sau này làm trong cái hội cựu chiến binh Úc Việt. Thì ông Nguyễn Việt Long và những người cựu chiến binh Việt Nam đã là người đã tiếp tục
mà duy trì cái trụ sở của cái hội cựu chiến binh Úc ở Phút, thì tôi xin đồng hương cho một tràng pháo tay mừng cho các em và mừng cho ông Nguyễn Việt Long. Bây giờ tôi mời cô Như Hoàng, là một người đã có các công rất là nhiều trong cái tổ chức cái lễ phát thưởng này. Mời cô Như Hoàng. Hello everyone, this is the proudest moment in our community. Can you please welcome the top VCE recipients in our Vietnamese community? Please come forward. Xin quý vị vui lòng cho một tràng vỗ tay chào đón các em VCE. Mời các em. Kính thưa quý vị, chúng ta có tất cả 15 em giành giải thưởng. Hôm nay 4 em sẽ không có mặt, nhưng Hoàng chúng tôi xin phép để đọc tên các em. Em Scott, Cô Nguyễn, Patrick Phan Nguyễn, Mê Tran, Khoa Quốc Vũ không thể có mặt ở đây được, nhưng mà em có gửi text cho Như Hoàng 4 giờ sáng cho biết là thưa cô, em đã được vào y khoa trường Monash rồi, xin báo cho cô biết. Em Châu Bảo Đành, em Natalie, Joanne Ngọc Châu, Du Mạnh Nguyễn, Lillian Quỳnh Nguyễn, Quinton Huỳnh Nguyễn, Jacob Anthony Lưu, Anthony Thiên Tran, Crystal Phương, Minh Tuấn Lê, Melanie Nguyễn. Kính thưa quý vị, năm nay chúng ta có một việc rất là đặc biệt là các em đạt điểm rất là cao. 15 em có thể là lần đầu tiên trong cộng đồng của chúng ta để có được con số mà đồng VCE cao như vậy. Và kính thưa quý vị, chúng tôi cũng xin phép được cảm ơn các nhà bảo trợ. Thưa quý vị, chắc có lẽ đây cũng là lần đầu tiên trong cộng đồng của chúng ta. Cộng đồng chúng tôi nhận được 5.000 đồng từ các nhà bảo trợ và cô MC vừa đọc qua. Xin quý vị cho một tràng vỗ tay. Xin cảm ơn. Kính thưa quý vị, để bắt đầu, chúng tôi xin mời. Can I please ask all the presenters that I have invited before, please come forward to present the awards to the recipients. Chúng tôi kính mời các quý vị và chúng tôi đã mời để trao giải thưởng cho các em. Xin kính mời quý vị bước đến để trao giải. Xin mời ông Nguyễn Việt Long. Kính thưa quý vị, trước khi chúng ta bắt đầu, chúng tôi kính mời cô Claudia Như Nguyễn. Cô Claudia Như Nguyễn hiện nay là tân thị trưởng thành phố City of Yara sẽ lên có đôi lời. Kính mời cô, xin quý vị cho cô Claudia Như Nguyễn một tràng vỗ tay. Good afternoon, everyone, and on behalf of the organisers here today, I'd like to acknowledge the Wurundjeri and Bunurong people as the traditional custodians of this land and pay my respects to their elders past and present. I'd also like to acknowledge the distinguished guests who are here today, our MPs from federal and state, councillors, mayors, the organising committee, all the volunteers, as well as a big hello to our VCE award winners today who've all scored over 98% recently for their VCE year. I'd like to commend you for your outstanding achievement, and I congratulate you and your parents who are here for the hard work that you've put in over the last year. I want you to know that you're about to hit an exciting chapter of your life and know that there are no barriers to achieving what you want. I just want to share quickly that I discovered VCE whilst I was in uni, so not too far from what you're about to experience, and have learnt so much about my community and family history. Like many of you, my parents were refugees. I had family members who experienced horrific events. They fought in the army, they died at sea as a refugee, and were jailed on their way to escape Vietnam. So I'm telling you this because my connection to the Vietnamese community has enriched my life and has led me to become one of the mayors of our local government. And this has brought me closer to my family history and my community. So I hope that you stay in touch with the Vietnamese community to really embrace your history, your heritage, your culture, because you are the future of our community. And I want you to know that your voices are important in all levels of government. So if you ever consider running for council or for politics, do reach out to some of the young people who are here today who have been through it all. And I wish you and your family every success.
Kính thưa quý thân khách, ông bà, cha mẹ, học sinh và các bạn trẻ. Với kết quả VC xuất sắc của các bạn em thì đây là niềm hãnh diện cho gia đình vì là công sức hy sinh rất nhiều của cha mẹ coi trọng việc học của con mình. Sự cố gắng thật nhiều của các bạn trẻ mang hãnh diện cho cộng đồng người Việt hôm nay. Tôi xin chúc mừng với mọi người và gia đình của các bạn. Bản thân tôi từng là đại sử sinh viên tại Đại học Melbourne, đã tham gia vào những sinh hoạt dành cho các bạn trẻ trong đại học đã giúp tôi tự tin hơn trước đám đông. Nhờ tham gia vào cộng đồng người Việt tự do Victoria đã giúp cho tôi hiểu được về nguồn gốc vì sao cha mẹ của chú phải đã bỏ đất nước ra đi và trở thành người tị nạn tại đất nước Úc. Vì thế tôi quyết định vào Hội đồng thành phố để đóng góp và hỗ trợ cho các cộng đồng không biết nói tiếng Việt. Tôi đề nghị các bạn hãy thiện nguyện tham gia sinh hoạt vào các cộng đồng như cộng đồng người Việt tự do tại Victoria để hiểu biết thêm văn hóa tốt đẹp của người Việt Nam chúng ta. Cộng đồng người Úc để đóng góp cho đất nước Úc đa văn hóa được tốt đẹp hơn. Xin cảm ơn. Thank you, Claudia. Now the proudest moment in our community. Can I please ask all the presenters get ready to present the awards to the recipients? Dr. Muluni MP, please come forward to present the award to the first recipient, Scott Khô Nguyệt. Khô Nguyệt. Kính thưa quý vị, chúng tôi xin phép trong cái giỏ đó sẽ có một trophy và đặc biệt nữa sẽ có một cuốn sách A Bridge to Far. Cuốn sách này nói về cái cuộc đời tị nạn đi vượt biên của ông tổng thư ký cộng đồng người Việt tự do Victoria Phó Phúc Vinh. Các cha mẹ cũng sẽ nhận được một cái cuốn sách này luôn. In the back there is a book called A Bridge to Far. The author is the General Secretary of the Vietnamese community. He retells his story, why he has to escape Vietnam and became a refugee in this Australia. Thank you so much, Mr. Forwardman, for your generosity of the book, The Bridge to Far. And the next person, Dr. Muluno, can you please present the award to Patrick Phan Nguyễn? Thank you so much. Must be very proud of the students here. The third one, I would like to invite Cindy McLeish. Is she here today? Is she still here? She left. Yeah. Can I please ask Councillor Lợi Trương to come forward to present the award to my friend. Can I please ask Mr. Trung Liu, please come forward to present the award to Nathan Lee. Please come forward, Nathan Lee. When I call your name, please step forward, please. You just can all the presenters just stay here. We can take the final picture with all the recipients later on. Can I please ask Mrs. Maura Deming to present the award to Joanne Ngọc Châu? She's not here. Can I please ask Mr. Frank Lee, please come forward to present the award to the recipient. Thank you. You always has been a very special guest in our community, Mr. Frank, regardless how busy you are. Please come forward
Cho Em Ngọc Châu. Can I please ask Mr. Nguyễn Việt Long, who just received the OAM medal, please come forward to present the award to Duy Mạnh Nguyễn. Xin vui lòng đứng tại đây để chúng ta chụp hình. Yeah. Can I please ask Mr. Dũng Lê from Hollywood Nails, please come forward to present the award to Quinton Huỳnh Nguyễn. Chú đứng lại. Dạ. Chú đứng lại chụp hình. Dạ. Can I please ask luật sư lawyer Nguyễn Tấn Hải, please come forward to present the award to Jacob Anh Tuấn Ngư. Can I please ask the mayor, City of Yara, Gloria Như Nguyễn, please come forward to present the award to Anthony Thiên Tran. Anthony Thiên Tran is the looks of the school. And finally, can I please ask Mr. Phó Quốc Vinh, behalf of the Vietnamese community in Australia, present the award to Christopher. Christopher, last year she received the award of top Vietnamese student. I remember she received 49 for her Vietnamese. Please stay there, don't run away. And finally, can I please ask you to present the award to the top student, Mê Linh, Mr. Phó Quốc Vinh. Please put your hand together for the top student in our community. And you please, all the presenters can come up to take a picture with all the recipients before I ask Melanie to have a speech. Yeah, please, all the sponsors, all the presenters, please come forward to have a picture with all the recipients. This is the proudest moment in our community. Can you imagine this? This is the top VCE students in the state and in our Vietnamese community as well. Please put your hands together to welcome them and congratulate them. Ladies and gentlemen. Sorry. Yeah. We still have more rooms here. Please. We still have more rooms here. All right. Everyone ready to take the pictures? Now, we have about a few seconds to take the pictures. Thank you so much for all the parents who encourage them to reach out to VCA Vic, participate in these programs, in these awards. Chúng tôi xin cảm ơn tất cả cha mẹ, các thầy cô và đồng hương đã khuyến khích các em tham dự giải VCE xuất sắc của năm 2022. Xin cảm ơn quý vị một lần nữa. Dạ, please be seated. Please come back to your seat. And while the recipients, can I please ask Madeline to come forward to have Christopher, please stay here. Yeah. And can I please ask Madeline to have a few words about her feeling that's how she received the top award in the state. Good afternoon, everyone. My name is Melanie Nguyen, and I recently graduated from Haileybury Girls College. Quickly, on behalf of all of the high-achieving students here today, I'd like to take a moment to thank all of the teachers, friends, and families that fuel, nurture, and sustain our educative journeys, as well as all sponsors and local businesses for their generous donations and steadfast support. Also, I'd like to extend this thank you to all members of the broader community who look on as we succeed as its proud representatives. I encourage all future students to not lose sight of this thread that runs through each of us, binding us together as Vietnamese Australians, recognising this academic excellence as a shining representation of the support and sacrifice of our community. Thank you.
Thank you so much. Let me do a quick interview to see what are you going to study. Now, tell me, what you plan to study? I'll be studying commerce and law at Melbourne University. Congratulations. Now, Christopher, tell me, what are you going to study? Medicine at Monash. Kính thưa quý vị, em sẽ học y khoa. Em Anthony, em sẽ học gì trong đại học? Em sẽ học khoa học ở Melbourne. Wow, là em sẽ có một người bạn rồi. Chào em, chắc em sẽ học môn gì? Commerce at Melbourne University. Wow, another Melbourne University. And chào em Quinton. Dạ, em học y khoa ở Monash. Wow, another future doctor, ladies and gentlemen. And MD Mạnh Nguyễn. Dạ, em học biomedicine ở Melbourne University. Another biomedicine, everyone. Chào em Châu, em Ngọc Châu, em sẽ học môn gì, ngành gì? Dạ, em sẽ học y khoa hạt nhân ở RMIT. Wow, this must be very smart about physics. And Nathan Lee, what will you be studying? Em sẽ học ngành gì? Engineering at Monash University. Kính thưa quý vị, nãy giờ chỉ có một kỹ sư mà thôi. Dạ thưa em Trần, em sẽ học ngành gì? Engineering and computer science. Engineering and computer science. Gloria Nguyen, you got another engineering here. Patrick Fan, what would you like to study later on? Science and then hopefully medicine at Melbourne Uni. Wow, another future doctor from Melbourne University. And Scott, what would you like to study? Engineering and computer science at Monash. Oh my God, another engineering. Thay mặt cho ban tổ chức, chúng tôi xin cảm ơn các em và kính chúc các em. Bây giờ chắc là đây là những người bác sĩ tương lai, một tương lai sáng rợi, và một lần nữa xin chúc mừng tất cả các cha mẹ. Please put your hand together for our top VCE recipients in our community. Thanks again. I will see you again next year. Thanks again. I just return the stage to the MC. Rồi, chúc mừng các em nha. Bây giờ các em về chỗ này, bây giờ coi phim lại, coi video lại nè. Nhớ những người trên sân khấu, mai mốt mấy em mà làm bác sĩ á, nhớ cho discount cho những người đang phát giải cho tụi em nha. Không, both bill hả? Yeah, good afternoon, everyone. I think the program has been really fantastic. We are actually running a little bit late, but formally we now can start our lunch. Apologies for a bit late lunch. During this lunch, I think we do have a little gift for every distinguished guest in the marquee. And this gift is sponsored by our reporter, the community reporter, gia đình anh Hướng Dương. Gia đình anh Hướng Dương, I think I need to speak Vietnamese a little bit. Anh Hướng Dương là một người phóng viên coi như là rất là phục vụ, rất là nhiệt tình cho cộng đồng của mình. Thì đồng thời anh cũng có hảo tâm là tặng 100 cuốn sách. 100 cuốn sách The Bridge Too Far của anh Phó Quốc Vân cho mỗi người tới đây, mỗi người guest. Thì hy vọng rằng các anh chị hay là các ông bà có thời gian đọc cuốn sách này, nói về một cái người đã đi qua cái cuộc đời tị nạn. Thì rất là nhiều người trong đây là cũng được biển qua thì sống ở trong cái xã hội hồi xưa bao nhiêu là đau khổ, thì được nước Úc nhận lên, được làm một cái người công dân của nước Úc. Thì điều đó rất là vinh dự cho chúng tôi, thì vinh dự cho cộng đồng của chúng ta. Thank you, cảm ơn gia đình anh Hướng Dương nhiều nha. Thank you. Và sau đây chúng tôi mời quý quan khách thưởng thức phần 2 của Hoạt cảnh, đó mừng xuân đoàn tụ.